Kìa, đéo ơi. Vừa mới stream lủng mấy cả cổ rồi. Ok, thế thì hôm nay ấy, chúng ta sẽ cùng nhau đi đến một tựa game có tên là Sherlock Holmes. Chờ một tí nhá. Ok. Chỉ điện thoại nó thành đấy, mình có thể xem chat. Ok, chào anh em. Oh, what the heck? In memory of Ukrainian Heavenly 100 Fuck War Game. Ok, thế trong lúc mà nó đang chạy intro thì mình sẽ giới thiệu luôn cho anh em. Đây là con game Sherlock Holmes Crime of Punishment. Con game này là một con game kiểu giải đố phá án ấy. Nếu anh em nào đọc truyện hay đọc sách hay là xem phim về Sherlock Holmes thì anh em sẽ biết là cái kiểu Sherlock Holmes là như thế nào rồi. Con game này là vì cái gì? Thế để tôi lược qua đấy thì là nếu anh em nào đã chơi con game này hay là như thế nào sẽ thấy là con game này có tất cái tính năng giải đố rất là hay. Nếu mà nói ra thì mình thấy là nó là một trong số những cái giải đố hay nhất mà mình từng chơi. Em chờ tí mình về. Ok, bắt đầu thôi. Đưa. Holmes. Cái đéo đây. This. Will you stop that? This. Nhanh. You are utterly mad. This, từ từ mình phải bật cái vi sinh này đã. Mình không thích chơi game có vi sinh nhưng mà thôi thì thôi chờ tí để mình đi qua đoạn này đã. Bởi vì mình chưa bật vi sinh nên ra nó bị xé hình. Anh em thì chắc là nhìn sẽ không bị làm sao đâu. Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded? Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Confident step. Clinton handcuff. Policeman. Ah, Lestrade. What is it this time? He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. Vãi cả nồi A đỉnh. gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try? Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now.
Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey, born in 1845 and Peter 50 years Carey. old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Đây là hồ sơ Retired in của 1884 with a nạn nhân của small mình đây. fortune. Sinh năm He 1945. invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, and where he was found dead yesterday. Đây là một thủy thủ Has the bánh investigation cá already voi. begun? Yes and no. Và In ở fact, cái this crime is so ở cái nơi mà bị mysterious giết đấy là that được I 9 would năm prefer rồi đấy you bạn. to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should help Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. I shall go alone then. Wow, đi về chuột nhanh quá. Đi, con chuột vẫn nhanh quá. Oh shit. Ok, đỡ hơn rồi đấy. Ủa, đi phải game có motion sickness à? Đi game có motion blur. Chớ quá. Chờ tí anh em ơi, phải ra ngoài đã. Đi. Ui, phải chớ quá. Nhìn game góc nhìn thứ ba lại còn motion blur ạ, vãi đai. Thì mình đéo đỡ được. Con cái vi sinh lên. Cái nào là cái đi ấy nhỉ? Có set à? Sao không phải anti-aliasing cũng phải nữa. Các thử lấy lâu cho nó đỡ hơn không? Đi, sẽ là mình phải restart game ạ. Không sao. Anh em chờ tí nhá. Đang reload game rồi. Anh em thấy gì chưa? Ok. Ok. Đi. Vẫn có cái motion blur đấy à? Ui. Tab. Investigate. Điều tra cái vụ giết người của thằng Peter Carey. Đến inspect cái hiện trường, đến kiểm tra hiện trường vụ án của ông Woodman Lee. À, ất Woodman Lee chứ. Đây là tên địa điểm. Mặc một bộ suit để mặc. Chọn một bộ suit để mặc để đi cùng với cả ông Lustra. Ông Lustra là ông chắc là công an vậy. Đây, map của mình này. Bằng chứng đây. À, đây là ở đây evidence đây. Nạn nhân Peter Carey, còn được biết đến với cái tên là Black Peter đen. Sinh năm 1845. Bây giờ là 50 tuổi. Thành công trong việc săn cá voi. Đã nghỉ hưu vào năm 1884. Và cuối cùng lại chuyển nhà đến chỗ Woodman Lee.
Để mình không ấy được, mình bắt buộc phải đi chuột, chuột chậm quá. Mà để chuột nhanh thì ở ngoài. Như anh em vừa thấy lúc nãy ở đoạn giới thiệu ấy là ông Sherlock Holmes là bịt mắt nhưng mà vẫn đếm tiếng chân các thứ, và kiểu đếm tiếng chân này, xong rồi nghe cái tiếng còng tay nó gõ vào nhau, xong rồi kiểu mẹ tránh cái bước tránh cái bậc cầu thang thứ mấy ấy, là ông ấy khắc họa ra khung hình của ông cảnh sát Lestra đấy luôn. Đấy là cách mà Sherlock Holmes kiểu phán các thứ ấy, nên là mình thấy rất là hay. Lát nữa mình sẽ có các cái tương tác nữa rất là hay trong game này, anh em cứ xem anh em sẽ thấy. Mặc bộ này đây. Rồi. Quá là đẹp trai. Mình như nói mình chọn bộ suit khác mà. This is where I keep my post. Pose. My archive. I can always consult with it if needed. Báo biết các kiểu. My archive. I can always consult with it if needed. Đây là cái chỗ đấy, là cái chỗ mà mới tìm các cái chứng minh lịch sử, thấy được là có liên hệ gì với nhau hay như nào không. Đấy rất hay. Chứ rất hay ở đây này. Ok. Mình muốn ra mua cái gì để ăn quá. Đây, đến hiện trường vụ án rồi. Mr. Holmes, I'm over here. Come on. Anh em chờ tí nhá, để mình chạy ra mua tí đồ phát ngay gần nhà thôi nhá. Rất sorry anh em nào mà ngồi xem chờ tí. Còn anh em nào mà xem vào ngày mai hay là lúc mà mình có video lên thì anh em ấy sẽ không phải lo, chỉ cần skip qua cái đoạn này mình đi là được nhá. Anh em chờ tí.
Ok. Hello anh em. Tôi đi mẹ chưa mua được cái gì để ăn anh em ạ. Nhưng mà rất may. Và mặc dù không mua được gì ăn thì cái đấy sẽ làm tôi nhớ ngày mai tôi phải mua đồ ăn trước khi vào game. Ok, đây, nó đang bảo mình vừa vào đây đây. Ấn T để đổi góc nhìn này. Ok. Đây là concentrate your attention to finding detail that other inclined to overlook. Tức là đây là chế độ đặc biệt, kiểu mình sẽ nhìn ra những cái dấu hiệu thất thường mà người khác không nhìn được, mà chỉ có mình nhìn được ấy. Stone pathway này, examinate này, evidence required. Mình double click, không nghe thấy nói gì cả. These footprints appear to be quite large. Dấu chân giày này có vẻ rất lớn. It seems that the garden was well maintained. Người bảo là vườn được giữ cho rất là tươi tốt, sạch đẹp. Hiểu gì không? Chắc là mình không nên mày mò bây giờ, hãy cứ chơi theo cốt truyện. Thói quen. Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this. As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr. Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard of him. Thanh tra. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Anything unusual that when the body found. À, bây giờ mình hỏi đây. Gì vậy? À, đây chính là chức năng vẽ chân dung đây. Anh em có thể dùng cái chức năng này AS này để mình nhìn trên người bà này xem mà có cái gì mà cảm giác không hợp lý. Bao giờ sẽ khắc họa chân dung. Cameo này. Thánh giá à? Catholic Rose à? Là thánh giá à? Gardening glove. Bird house, nhà chim. Thoại chân dung thành công. Có gì bất thường không? Can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. But I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Khoảng 2 giờ nghe tiếng hét, nhưng mà bà ấy bảo là thằng trai lúc nào cũng say nên là việc nó hét là chuyện bình thường. Chắc chắn là bà này là hung thủ. Nói vậy đêm hôm trước vậy vụ Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out. Tức là thằng cha này kiểu hay buồn bực, và một khi buồn bực là sẽ cứ nhốt mình ở trong cái cabin ở hiện trường vụ án bây giờ, xong rồi uống say đến mức mà kiểu ngất đi thôi.
Do you remember at what time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the Buổi cabin sáng. door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... Oh dear. Thế là sáng ban này check thì thấy cửa cabin mở nhưng mà không dám vào vì sợ ông chồng. Thế là mãi lúc 10 giờ bắt đầu mới có gan ngó vào thì phát hiện ông chồng đã chết. Was your husband accustomed to receiving visitors? Oh no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. He lived quite an isolated life here, after his retirement. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? Cái It vườn nó is rất là true, xanh và there is a được lot of work, but my husband took care of it himself. vườn lúc nãy mình xem có cái chi tiết là ở vườn nhìn rất là xanh mượt ấy, thì ông này mới hỏi là thế có thuê thằng mẹ giữ vườn nào không mà sao lại nói kiểu mẹ xanh sạch thế, thì bà này mới bảo là ông chồng thường làm hết tất cả mọi thứ. Đấy. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes, life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Ui. Đây. Choose the evidence that confront the statement of a character in order to continue the investigation. Bảo là khác. Đây là gì? Mình phải dịch Google dịch đã. Pilgrimage là người hành hương. A garden and the field are well kept. A capable gardener work here. Bài này là gì đây? Judith Carey is a woman with an uneasy life. Bà Carey này là một người phụ nữ không có một cuộc sống dễ dàng vì cưới unhappy marriage là kiểu cưới nhưng mà không hạnh phúc ấy. Với ông Peter, bà là người Hồi giáo, Christian Catholic woman, Hồi giáo, who undertook a Saint Mary James Way privilege when she was young. Cái nào nhở? Welcome Garden à? Đéo phải rồi. Select the correct answer. Mày thế. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes, life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Sau khi lần đầu tiên trở Oh về my từ goodness, Plymouth. how do you know about that? Người hành hương. You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary.
Thế ông này ông nhìn thấy có cái dấu hiệu là hoa hiếc hay là cái gì gì ấy, hình như là quyển sổ này thì phải. Thế ông này biết là bà này là người hành hương mà cái tuyến đường duy nhất để qua được cái chỗ đấy để đến được cái đích, nói chung là cái đích của bà kia ấy thì là phải đi qua một con đường là Plymouth gì gì đấy mà đấy là đường duy nhất, thế nên là kiểu ông ấy mới đoán là bà này sẽ kiểu gặp thủy thủ, cái thằng thủy thủ là ông này ở đấy nên là cưới ông này sau này vì như thế. Đấy. Peter Carey's body is inside the cabin. We took care not to touch anything. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello, hello, hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. Có người đã cố tình cậy khóa. Tì. Đo lóc này. Scratch. These scratches are fresh. Các cái vết xước này vẫn còn mới. You're right. Someone tried to force open the door. Có người đã cố tình bẻ khóa qua cửa này. Our mysterious visitor came here last night. Vậy là cái thằng nào đó mẹ vào đêm qua đến đây. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. Ông ấy bảo là cái khóa đấy không khó mở lắm, nhưng mà không biết tại sao là ngày phải mất công như thế, chắc thằng này không giỏi. Thì ông ấy bảo là cũng có thể nó là một thằng biết nhưng mà nó không có ấy. Kiểu đồ nghề. Ui giời. What a terrible way to die. Đúng một cách tồi tệ để chết. Ui giời. Vãi nồi, thằng nào vào xiên ông này đi như Jason này. Vãi. Ok. Tê nào. Đi đây. Suspicious empty case. This place is not covered with dust like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book, a box or a small. Ở đây đã từng có đồ nhưng mà có ai đã mở cái đấy đi không? Whale, probably from one of Peter Carey's catches. Có một cái gì đấy trên này đã từng biến mất, nó là to hơn, nó giống như một cái hộp. Tức là có thằng nào có thể lấy được cái đấy. Đi đây. Lấy giày. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. Size 8. Cây giày cỡ số 8, ok. Old navigation instruments, nothing interesting. Bây giờ mình có thể dùng cái giày này ra đây. Footprint đây. Mình làm gì? Kéo xuống à? Úi rồi. These boots don't match the footprints. Giày không vừa với cả cái dấu chân. Chuột trong này khó bực thật. Còn gì thiếu nữa không? Hết rồi đấy. Con trai này còn gì đâu. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. Tức là đi phải cái Peter harpoon Carey này. was impaled to the wall by a whaling harpoon. Đây là một cái kiểu cái để bắt cá voi. Cái harpoon nó cái đéo này nhỉ, nó giống kiểu cái thương ấy. Thì ông ấy bắn xuyên cái này vào người, xuyên qua. The weapon. Cái màu trắng trắng rồi. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. Người này là khoảng 50 tuổi nhưng mà nhìn cái cơ thể cũng có vẻ rất là mạnh. Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Thế nó bảo ông này bảo là
quần áo được mặc chỉnh tề, thế nên có thể là ông này ông ấy không bị bắt bởi bất ngờ, tức là không đang kiểu bất ngờ bị xiên trộm, mà hoàn toàn có thể là từ người quen biết. Thì đây, Pool of Blood, sea knife này, rotate object to examine truly. This wooden handle is plain and solid. Tay cầm này, cái tay cầm gỗ này rất là cứng. This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. Tức là ông này dùng con dao ấy để phòng vệ, nhưng mà để tự vệ nhưng mà không thành công, vẫn bị xiên chết. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Quyển sổ này là bị rơi xuống dưới nước, rơi xuống vũng máu của ông này sau khi mà vụ án mạng đã xảy ra. These abbreviations mean something, but what? Con số này giải mã. Còn gì đâu? Không phải. Kìa. Dỗi thế nhở? Đây rồi. Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded. The murder weapon was probably taken from this rack. Vũ khí mà để giết người là được lấy từ cái giá treo này. Cái harpoon này được lấy từ ngay cái giá treo này luôn. Gì đây? The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878. Object of interest này, nhưng mà mình bấm vào nó cứ trả lời một câu ấy thôi. Shelf này, map, Hammerfest, Dundee. It's a whaling map. Đây là bản đồ đánh cá, bản đồ đánh cá heo. Cái đó còn gì không? Mr. Holmes? Have you finished inspecting the crime scene? Rồi. Have you finished? Nhưng mà dấu giày không trùng. Cái nói chuyện ba này mà. Không biết có hỏi thêm không? Đây rồi. Đó. Gì đây? Your husband's private papers. Do you know where they are? There was a small tin box, barely larger than a book. He kept his papers there. It should be somewhere in his cabin. Thank you. Private paper. Who could do so? Private paper là cái gì? Là giấy cá nhân à? Hay là đấy là kiểu ID à? B gì đây? Find a pair related clue and then they will form a deduction. Red color signify. Đéo kịp đọc ạ, vãi cứt. Gì đây? Breaking attempt này. Đây là bắt đầu mình phải nối này. Đây là cái mà mình bảo là rất hay này. Đây là tức là cái game sẽ cho mình các dữ kiện và mình có thể liên kết và giải án theo kiểu của mình. Nhưng mà khi mình giải án được hay không ấy thì lại cũng là do mình luôn. Tức là cốt truyện nó sẽ là kiểu kết nhiều kết, nhiều ending chứ không phải là một ending. Tức là mình hoàn toàn có thể giải sai vụ án này và blame cho nhầm người và làm người đấy phải đi tù thay cho cái kẻ giết người chính thực. Thế nên là game này nó đòi hỏi rất phải dùng não. Của mình thì các bạn biết rồi đấy, mình chơi game không có não, thế nên là sẽ rất là hay để xem mình giải án như thế nào. Ok, giờ mình phải chọn hai cái có liên quan đến nhau. Pin to the wall với cả notebook là rơi này, phải à? Garden không phải. Không phải.
Dislike. Break in attempt là missing tin box. Có người mẹ định không phải thế là pin to the wall. Notebook. Gì đây? An ambush. An ambush must be made tonight to see if the break-in attempt will be repeated. Tức là có lúc nãy mình xem là có thằng định cố tình bẻ khóa để vào đấy. Thì bây giờ nó bảo là phải làm một cái bày một cái trận ra để xem là thằng kia có quay lại tối nay không. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Có ai đó ở đây hôm qua. Tab này, organize an ambush này. Đâu, có cái nào? Đây là evidence nữa. Organize này. Return to finish what he have planned. Đấy, organize đây. Ấn tab ở đây, không organize. Chuyện với thằng cha này à? Nói chuyện thằng cha này. Well, Mr. Holmes, what do you think? Ê, mà nó cứ bảo mình gần tát I think mày. that we are lucky. And why is that? Because of last night's attempted break-in. Vì có thằng hôm qua đã định đến đây đi bẻ khóa phải không? It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why return tonight when they will be better prepared? Aha. So what do you propose? We shall remain on the outside near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Ông ấy bảo là có thằng đã định vào đây tối qua. Thì nếu như mà vào đây tối qua thì nó sẽ cố tình quay lại đây để lấy lại một lần nữa. Nhưng mà lần này thay vì chỉ mang con dao vớ vẩn đi, nó sẽ mang thêm đồ đi để bẻ khóa tốt hơn. Như của hôm qua nó bẻ là không bẻ được bởi vì nó không có dụng cụ. Bắt đầu thôi. Need to find a good place for an ambush. Perhaps Good behind place to Carey's ambush. cabin, near the window. Near the window. Đây à? This looks like the perfect hiding place. Perfect hiding place. Ưa. Đây rồi. Rình rập. Shh. Did you hear that? Nghe thấy không? Có tiếng thằng đang cố tình bẻ cửa. There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! Hold it right there. Cớm đây. Mày đã bị bắt. Đâu rồi? All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? Mày thằng nào sẽ ở đây hả? And what are you doing in his cabin? Shall Mày làm I gì ở tell đây? you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came here yesterday? John No, Holly. but yes, it's just that I couldn't.
I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not... It's a terrible mistake. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But... In light of Láo recent tuét. events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Ông ấy bảo là đừng căng thẳng quá, bởi vì ông ấy cũng muốn lấy lời khai, hiểu không? Rất chuyên nghiệp đúng không? Cái này là một cái rất hay lúc mà đang loading game ấy, mình phải mở tab ra để xem là cái vụ án này đang như thế nào. Cơ chế khá là hay. Đấy rồi. Đó là gì đây? Inspect the crime scene. Thì mấy con mình chưa inspect xong hết à? Mình tưởng inspect thế là xong hết rồi. Tra thẩm thằng John Hopley Nelligan. Trên quyển sổ là GHN. Chắc chắn là thằng này là những người rồi. Nó có làm rơi ở đấy. Examinate ball belonging of John Hopley. Thế đó là thằng đéo nào mình nhìn mình cũng bảo thằng này là thằng giết người. Mình quá đa nghi à? Đây. These are the suspect's belongings. Đây là đồ của... These abbreviations means... A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. Một con dao. Con dao này dùng để định bẻ khóa hôm qua A đây. handkerchief with the initials JHN. Một cái khăn có thêu là GH N ring. Nhẫn à? Gì đây? From Dawson to my friend and partner 1883. To my friend? To my friend. From R. Dawson. From R. Dawson. Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. Archive là cái ở nhà ấy, cái đống ở nhà. These are the suspect. These are Evidence require. Không có. Từ cái này ấn tab lên được mà đúng không? These are the suspect's belongings. Không tab được. Đây tab được rồi. Dialogue với là search archive. Okay. Locked. Lock. Gì đây? Tôi đi phải để nhà xác à? Đi vậy đây là nhà xác hay sao ấy? Tôi có hiểu. Nhà xác ở trong mẹ sở cảnh sát luôn. Mr. Holmes? Mr. Holmes. Đi đây. Đây rồi. Pocket. Vậy chân dùng một trước đã. Sharpie cap, những nồi à? Mảnh vá. Áo đắt tiền. Chất liệu đắt tiền. Đây là chất liệu vải đắt tiền. Elaborate button. Elaborate là gì? Elaborate, kỹ lưỡng, hoàn thành, kỹ càng, chế định kỹ lưỡng, được trau chuốt, tức là các cái này là kiểu
chất liệu chất liệu vải tốt, xong lại còn các cái nốt này thì rất là được chú trọng. Short sleeve, tay áo bị ngắn. Cái áo bị ngắn có thể không phải là của thằng này. Sẹo. Cao suất là bị kiểu chai sần như. Sẹo đây. Đây là scar, đây là vết như kiểu scarlet là cái gì? Scarlet này mình tưởng như là gọi là cái chai tay nhỉ? Không phải à? Thin neck, cổ bé. Character portion. Mình không có đọc luôn à? Vãi một cay. Đọc xem thằng này như nào, không được đọc luôn. Notebook. Does this notebook belong to you? Cái notebook này có phải là của mày không? Yes. Đúng vậy. Where did you find it? I did not know. I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Oh no, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. Nếu mà tôi nói ra thì mọi chuyện sẽ tồi tệ hơn. Ông ấy bảo tại sớm muộn thì tôi cũng sẽ tìm ra thôi. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill Mr. anyone. Carey ấy vậy. Dùng con dao đây tự vệ hay là cố tình dùng để giết mày? Thằng này bảo không phải là tao không giết ai cả. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Ui. Thằng ấy bảo là tao không ăn cắp cái nhẫn đấy, mà cái nhẫn đấy luôn luôn thuộc về tao. It would belong to me. Ring engraving chứ nhở? Cái dấu ở trên nhẫn chứ nhở? Đúng không? Nó nói dối cái này, nó là it always belong to me, thì đây chính là bằng chứng. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. Nó bảo là cái tuổi đấy của mày không thể nào mà đi phải được tặng một cái nhẫn ở cái thời gian khắc trên nhẫn như thế được. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? Thế The thằng chủ ring thật is ai? mine. Đấy là nhẫn của tôi à? Đứng lại. Nhẫn đấy của tôi. Áo của cha. Thằng này ngắm tay, có thể đấy là nhẫn của bố nó. Maybe. Thì... Chuẩn. No, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Cái nhẫn đấy là của bố mày. But how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Well, I will see you soon, young man. Please, let me... Đấy. Nhầm. Thế nào? Sweep Peter Carey, which you now do not have time to use it. The murderer have to act quickly and instinctively. Tức là thằng trai kia có dao nhưng mà không kịp phản ứng, đồng thời đồng nghĩa việc là cái thằng giết người nó phải rất là nhanh và hành động theo như một cách gọi là instinctively, tức là kiểu bản năng ấy. Thế thì mình có thể đây với đây chọn luôn. Đây. Experiment required. We need to find out who, what else an unskilled and untrained man could have used the harpoon.
Tức là mẹ thử xem là một thằng mẹ không có kỹ năng, không được rèn luyện thì có thể sử dụng một cái harpoon đủ để cái mức mà có thể giết người bằng một phát ném xuyên như trong vụ án hay không. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige. Watson phải về nhà. Baker Street ở nhà mình đúng không? Bây giờ mình sẽ về nhà này, đầu tiên là mình sẽ đối chiếu cái nhẫn với cả các thứ này. Ra một cái mối này. Break in attempt để lấy lại cái notebook. Thằng kia cố tình vào để lấy lại cái notebook, thế nên là nó đã định mở cửa ấy, định bẻ khóa. Đấy là bằng chứng để chứng minh là thằng này mẹ đo sơn 1833 Phosphorylation technique, toxic metal in hair, chemistry à, không phải, poison không phải, wound energy, criminalitic, material art, mark and symbol không phải à, newspaper à, 1833 newspaper. Đây. That is not the one I need. That is not the one I need. Condemned of murderer. That is not the one I need. À đây Dawson đây. R. Dawson Nelligan bankrupt đây. Dawson and Nelligan investment bankrupt. Nelligan missing. Dawson and Nelligan investing in investment fund bankrupt. Phá sản. Công ty Dawson và Nelligan là phá sản này. Hai ngân hàng lớn 23, thứ 23 ở Brazilian. Here it is. Now I begin to understand that young man's story, but I am still unclear as to what connects him with the murder. It is time to ask him. Ok. Mình phát hiện ra được là bố của thằng cha kia bị phá sản đấy, là như lúc nãy. Watson. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. Nó phải làm rõ. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible, but if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before, on the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Well, thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Hôm nay lấy mẹ cái harpoon ở nhà của thằng kia để lấy mẹ đồ ở hiện trường vụ án để đi thí nghiệm ạ, đéo đỡ được. Đến đây phát xem nào. Có đánh đốt ở đây ạ.
Gì đấy? Mình thấy có cái gì đấy. Ơ, thấy cái gì trắng đây, footpin. Cái mình dùng rồi thì phải mà. That should do cái it. harpoon. Now I am ready for the experiment. Cái gì đây? The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey. Các bạn có thể về trong cái đống archive của mình để xem có nói thêm cái gì với bạn này không ạ? Gì à? Về nhà để mình thử xem cái giai đoạn 178 mấy đến 1884 có phải là không cho ấy luôn mà. This is where I keep my post. Không phải rồi. Whitechapel Butcher, đến là Butcher để thử ném con lợn. Đây rồi. Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to... To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise. Yet. Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. Aim. Ok. Nhìn thử. Ua. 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 Mẹ khó thế. Cứ đi. Holmes, you should try to... Úi xời. Xuyến người. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Thế tức là cái việc mà ném được cái giáo xuyên người thằng cha kia như thế ấy, nó phải một là rất may mắn mới ném trúng được, hai là phải cực kỳ khỏe và cực kỳ kỹ năng mới có thể làm như thế. Và mình đang có cái nối. Strength required. Đấy. Hai cái này. À đây là mình được chọn này. Mình có thể chọn là feat of strength, tức là điều tra theo hướng là thằng này chắc chắn là một thằng rất khỏe, hay là lucky throw. Two men in cooperation might achieve the same result. A degree of skill would most likely be necessary. Unskilled, untrained man could manage to pin Peter Carey to the wall with a harpoon. Mình get feat of strength. Chỗ này đi, mình hình như đang có nhiệm vụ hỏi thằng, đến hỏi cung đằng kia.
Hey, yo! I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Dawson Country Nelligan. bankers. Yes, Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Ship lock. Shiplock nó bảo là bố của thằng này cùng trên tuyến tàu, cùng trên một chuyến tàu với cả cái ông mẹ Black Willy hay cái gì đấy kia, tức là cái ông mà mẹ sắt nạn nhân kia, có cùng một đang đi cùng một con thuyền. These are the These abbreviations mean something, but what? Các cái abbreviation này có nghĩa gì đấy, nhưng mà có nghĩa là gì? Mình hỏi thằng này đúng không nhỉ? Thằng này nó bảo là các cái code đấy có là quyển sổ kể lại, mà nó không biết đấy là quyển sổ gì. Là bây giờ mình sẽ phải quay về nhà chút đã, để xem ở nhà mình có để về nhà trước để xem ở nhà mình cái archive về nó có không. À nhưng mà shiplock mà nhỉ, shiplock nó ở cái chỗ mẹ nhà thằng đầu bờ kia cơ mà. My archive. I can. Woodley. Ok. Cái đống archive đấy nó nằm ở đây, mình nhớ là cái shiplock. 1883. That's the one I need. 1883. This is the crew list of the Sea Unicorn. Đây là những thằng ở trên cái tàu Sea Unicorn đấy. This is the crew list of the Sea Unicorn. This is the log notes for June. Nothing unusual. Không có gì lạ thường. Log notes for July. Nothing special. Không có gì lạ thường. Log notes for August. These pages have been torn away. Những cái trang này bị xé đi. Log notes for August. These pages. Canadian Pacific Railway. CPR. A torn Canadian piece from a Pacific bond Railway. certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are three ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first two of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Vậy bây giờ phải đi tìm được cái thằng nào đấy đã cùng đi săn ở cái vụ tháng August hay gì đấy. À, có cái table này mình chưa exam này. Table Dirty glass. Someone drank from this glass recently.
Ai đã uống một cái cốc này gần đây? Rum, a sailor's drink. It seemed that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. Vậy như ông này đang rất là thích uống rượu, tức là đang thưởng thức rượu từ khi mà bị đâm chết. Tobacco. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Đấy là cách mấy ông sailor đấy dùng để đóng dấu. Tobacco. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Gì đây? Đây à? Ở đâu? Đây à? Bên này. Đi khó thế. Ở đây. Em từ từ tôi phải. Nó thêm một bộ thòng này. Khó vậy. Đi cái này còn tách được ạ. Cái này chuẩn nhất có thể này. Đây. Đây rồi. Đợi dần đẩy đây. Đây. Rồi. Yes, this is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. Rất đồng và nổi tiếng cho những ông làm thủy thủ thích vậy. Thuốc lá đấy. Đây. Inspect xong hết rồi. Ở đây đọc được thằng đồng người này. 19 tuổi, được nuôi lên, được lớn lên ở trong sự giàu có, nhưng mà sau khi ông bố đi vỡ nợ thì phải làm việc bằng cách là cleaning fish, kiểu sơ chế cá. Mặc dù remain physically weak, mặc dù được đi làm việc nhưng mà thằng này mẹ rất là yếu, kiểu cơ thể không được cường tráng, chắc là bởi vì được mẹ công tử bột quá. Ok. The book has lost a sailor at the beginning the page for August. I find a use a P of a stock accepting. Trang này bị xé toạc ra. Find a use, tìm cách để sử dụng cái này à. Tobacco made from silken skin. Table inside Peter cabin PC. Thằng trai tên là gì à? Peter Carley à? Đúng không? Peter Carey cùng họ đây, Judith Carey. Peter Carey PC đúng rồi. Nhưng ông này giày của thằng cha này không trùng với cả có một người khác đã ở trong hiện trường của Woodley. Thằng cu kia chắc chắn không phải, bởi vì thằng ấy thể hình rất yếu, không thể nào chân to hơn được. Mình biết cái này bởi vì chân mình cũng nhỏ. Bây giờ phải làm gì nhỉ? Về nhà đã. Cờ lưu. Không gì mới.
Nelligan seemed not to be a usual thief. What's the role in all of that? Ông John Nelligan này có cái gì? Whistling somewhere at Baker Street. Might help to find the crew in the Sea Unicorn. Wiggin à? Baker Street. Ok. Mình đang về Baker Street đúng không? Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they are still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Đồng hồ dưới tiệm. Watson, I need Wiggins. Is he anywhere nearby? He's right across the street. You can give him a sign from the window. Ra hiệu. Úi giời. Wiggins, could you come upstairs, please? Wiggins lên đây được không? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is the list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Sorry to trouble you, Mr. Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible. Thank you. I'll be there shortly. Đến sở. Toby. Brave Toby. The best nose in the British Empire. Telescope này. Đi. Cái gì đây? Đều hiểu đây. Mình ấn nhẹ nhầm rồi. Exit. Holy shit. Đéo hiểu, ngu mặn quá. My analysis table. It is useful for my work. À. Ủa, mẹ. Cơ thể người luôn ạ. Đa năng ấy. Có gì mình cần dùng cái này không? My archive. Nope. I can always consult with it if needed. Ingres này. Usual tip. Lustra. Không ai bảo đến sở, phi đến sở đó. Mình vừa ấn F thói quen ở mở cửa game, nó mở lên một cái người hỏi chấm. Là sao? Tầm nhìn này là một tầm nhìn khác à? Vãi. Đừng chưa dùng đến cái tầm nhìn đấy á, đi tới đéo hiểu. Ok, ông có gì cho tôi? Mr. Holmes, I'm glad to see. As always. What happened? We have a new suspect, Liam Hurt. Nghi phạm I'm mới thinking Liam this Hurt. case will be resolved very quickly now. Interesting. Pray tell. Well, the constable that I left at Woodman's Lee noticed a suspicious individual prowling around during the night. Có người báo là thấy có thằng kiểu rình đêm ở đấy. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Let us hope so. Oh yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Do you have it? Lúc bắt thằng cha này đang viết lá thư. At your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh?
Breathtaking. Breathtaking. Lustra. À là xong rồi. Đây là phòng. These are the suspect's belongings. Xin cái giày. Liam Hurtley's old boots. They're a size 9.5. Giày thằng này cỡ 9,5, to hơn thằng cha kia. Stains are fresh. They can be removed with the proper chemicals. Cái stain này có thể remove với hóa chất. Gì đây? These are the suspect's belongings. A pen, a pen, a pen. Nothing unusual. Ok, không có gì bất thường. Nghi phạm mới là Liam Hurtley à? Đã bị bắt chưa? Liam Hurtley đây rồi. Ở đây. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. Precisely, and considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are, and exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. Liam That I can tell you, but you're not getting any more than that. Well, we shall see. Ông không làm gì cho tôi đâu, không hỏi thêm gì đâu, hiểu không? Lại vẽ chân dung thằng này à? Đi vẽ zoom mặt trông kinh thế. Sẹo cũ à? À, handkerchief. Cái khăn tay nhưng mà có cái hình khắc họa. Land remain. À, land remain tức là thực vật, cây cối cạ vào thành cái vết à? Gì không? Tay. Gardener hand. À, tay của một thằng That's all for now. Tay một thằng làm vườn. Liam Hurtley đang che giấu điều gì? Chắc là mình phải quay về mình đi thôi. Bởi vì như mình cầm giày của thằng kia này, mình sẽ về đo dấu chân. Sẽ về đo dấu chân của nó này. Và mình đã biết làm gì nữa. Bởi bây giờ mình đang có cái giày, mình có thể làm cái này. These boots match the footprints exactly. Match con mẹ nó luôn mà. Bướng à. Thằng Liam Hurtley đã ở đây. Dấu vết của dấu giày chuẩn to hơn luôn. Hỏi bà này. Bà này bảo là không có người làm vườn mà tất cả đều là do ông mẹ kia tự làm hết. Peter phải là thằng hút thuốc không? Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure. It might be, but he hadn't smoked in a very long time. Ông ấy đã không hút thuốc một thời gian lâu lắm rồi. Does the name Liam Hurtley mean anything to you? Liam No, Hurtley. I don't know anyone by that name. Không, tôi không biết ai có cái tên đó cả. Non-smoker. No Gardener với cả Hurtley Footprint. Thằng đấy nó bảo là một mẹ tay của thằng Gardener. Liam Hurtley boot match. Lại còn match cả ấy. Judith Carradine. Bà này bà ấy từ chối, bảo là thằng Liam Hurtley này không phải là người ở đấy. Che giấu à? Wow. Bây giờ mình phải hỏi cung đường cha kia. Gì mới đây không?
Cái khu này không có gì tương tác được ngoại trừ với ấy à? Nghe phải kháng ngu. Ép sao thử dùng tầm nhìn ép được nào. Mang đi rồi, cái gì ở đây? Thế bây giờ là phải về kia hỏi cung à? Lại về Scotland Yard này hỏi cung thôi. Bởi vì dấu giày thằng đấy mẹ vừa 100% mà lại còn bị người dân phát hiện là bén mảng ở khu vực đấy rất là nhiều. Please score. Liam Huxley. Woodman Lee. Tell me, Mr. Hurtley, what were you doing at Woodman's Lee? Nói cho tôi nghe, anh làm gì ở chỗ Woodman Lee? I've never been there. Woodman Lee à, tôi chưa bao giờ ở đó. Đứng lại. Boot match này. Mày chạy đi đâu? The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Có bao nhiêu thằng có mẹ giày giống như tao? Đấy đồng nghĩa việc tao là đi cái giết người. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Move vào. Well kept garden à? Không phải ạ. Select the correct answer. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. Thằng này là người làm vườn mà What thì would nó I be phải doing there anyway? Tôi sẽ làm gì ở đó cơ chứ? Gardener. Because you are the gardener at Bởi vì anh chính là Woodman's Lee. người vậy mà làm ở đấy. I'm not. How did you... Tôi I không phải. observed your Sao mà- hands. They Tôi told nhìn me that tay. you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. Lấy dụng cụ. That's all for now. John Nelligan. What am I doing here? I've done... Còn gì? Bà già kia vẫn chưa chịu nhận lời, chưa chịu nhận. Không khai. Thằng này nó khai là nó đã ở đấy lấy dụng cụ. Bà kia không khai lại phải về đấy. Mẹ. Bực mình thật. Đi mẹ. Mắt dậy. Sao mày không thừa nhận mày gian phu dâm phụ gì với nó đúng không? Sao mày không thừa nhận nó ở đây? Who could do such a thing? Ôi kìa. Thế bây giờ mình làm gì? Không nói chuyện với các bà này. Ép. Ôi giờ mình phải về nhà để ấy cái này nữa nhỉ. Perform analysis nữa nhỉ. Liam Huxley, former soldier, sống cuộc sống giản dị. Bây giờ đang là người làm vườn, phải về nhà đã. Tao nó nhầm ép. Vậy như là mấy cái thằng trẻ con mình vừa bảo mấy thằng trẻ con đi tìm mẹ những cái thằng ở trên thuyền, những cái thằng thủ thủy đoàn trên thuyền, tìm thông tin tin tức của chúng nó. Cái túi thuốc kia, bà kia bảo là ông ấy không hút thuốc trong một thời gian rất lâu rồi, cái túi thuốc kia có thể không phải là của thằng cha đấy nhé. A new suspect, but this one.
Đi dẫn thế à? Sợ quá. I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. Phải được làm đúng First thứ tự. condition, all 7 reagents should be used. Tất cả cái đều phải được dùng hết. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. Tức là bước thứ hai thì cái này phải dùng tất cả 7 cái này. Bước thứ hai nó phải là xanh, bước thứ ba phải là vàng. Và cái chất màu trắng phải được dùng sau khi mà cái đấy xảy ra. Màu xanh là cái thứ hai. Vàng trộn xanh lá cây. Nó xanh nước biển không? Xanh nước biển mới đau. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Xanh lá cây. Thứ hai là xanh nước biển. Thứ ba phải là vàng. Màu trắng phải được át sau vàng. Màu cuối cùng phải là màu gì? Xanh. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Gần đúng. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent. Đó là cái này đầu tiên. Blue thứ hai. Vàng. Trắng. Nữa mình thử là xanh đúng không? Không phải. Bây giờ thì là vàng tiếp. Ô, vàng đúng này. Trắng. Đúng không? Đúng. Xanh. Ngon. Xong. Easy. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. Nếu phải à? Là sao? Đúng mẹ rồi thì tao dùng hết cả ấy rồi gì nữa. Đi. Đây nhá. Sang đây nhá. Sang đây nhá. Sang đây nhá. Xanh. Nó phải thành không màu à? Là vàng của mình là vàng đúng không? Vàng. Xanh. No, something isn't right. I need to start the reaction. Xanh vàng trắng à? Thế là cuối cùng chỉ còn lại là vàng trắng và xanh. Thế mình phải làm theo thứ tự nào? Lại xanh không lại vàng không lại trắng à? What? Cái tính rót nước rất là thích tai đúng không? Xanh. Nếu mình thử không được mà nhỉ?
Đây bây giờ còn 3 cái này. Nữa mình thử là xanh thì mà không, mình nhớ nó không được mà nhỉ. Xanh. No. Đấy, không được mà. Cứ phải vàng luôn xong rồi xanh xong rồi trắng à? Hay là vàng trắng xanh? What? À, màu vàng phải sau 2 cái. Xanh lá cây, xanh nước biển này. Thế mình có thể lấy xanh nước biển. Xanh nước biển này, xanh lá cây, trắng, xong rồi vàng, xong rồi trắng. Từ từ nào. Cả 7 cái phải được dùng, mà cái cam này phải là cái thứ tư, nếu mà cái này cái đầu tiên. First condition. All 7 reagents. Okay. Second condition. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Cứ sau vàng là phải cho trắng, và cứ xanh thì phải 2 đợt sau là vàng. Vậy tức là xanh. Trắng. Xanh lá cây. Rồi đến vàng. Sau vàng là trắng. Sau trắng. Vàng tiếp thế nào? Đúng này. Mong là thế. No, something isn't right. This. Thứ ba, hai cái gì đó phải ở giữa. Xanh lá cây, xanh nước biển trắng. Xanh nước biển, xanh lá cây với trắng là chuẩn rồi nhá. Xong rồi đến vàng, vàng xong rồi phải trắng. Và thế thì xong rồi sẽ chỉ còn là xanh nước biển và vàng. Xong rồi thế thì nếu mà mình dùng xanh nước biển thì là phải 2 lần nữa mới đến được vàng. Vàng nữa không được. Cái là gì đó nhỉ? Vàng trắng nữa. Vàng. Xong rồi trắng. Đúng không? Xong rồi xanh này này. Xong xanh này này. Trắng này lại đến vàng này. Đúng không? Xanh. Một nấc này. Để nguyên một nấc nhỉ? Từ. Không nhất thiết phải là cái đấy, mình có thể dùng 2 lần xanh. Sau đó thì lại vào đây. No, something isn't right. I need to... Anh em cho mình skip nhá, mình đéo hiểu như thế nào. Phải có 2 màu ở giữa xanh với vàng. Nếu bây giờ mình lấy vàng là màu nền, đúng không? Mình có thể dùng đến trắng luôn này, là 2 cái rồi này. Xong sau khi trắng thì mình có thể dùng xanh này. Sau đó lại xanh tiếp này, xanh lá cây này, vàng trắng, đúng không?
Một màu này, 2 nấc này, 3 nấc này, 4 nó này, trắng tinh khôi này. No. Đặt điều kiện này nhưng không đặt điều kiện này. Thế là sao nhỉ? Xanh là sao ta? Xanh nhá. Trắng đi. Xanh là cây. Chưa? 2 thứ hỏi chấm rồi nhá. Xong đến vàng. Sau vàng thì bắt buộc phải là trắng tiếp. Sau trắng thì mình có thể vàng xanh. No, something isn't right. Thì sau vàng I nó need phải to có trắng. start the reaction from the beginning Đúng rồi đấy, again. như thế là đúng rồi đấy. Nhưng mà sau vàng phải có một phần trắng nữa. Đi phải thế thì làm thế nào được nhỉ? Lấy nền vàng này, xong trắng này, 2 ô này, sau đó lấy này này, trắng này, này với vàng, thế vẫn còn thừa ra một cái xanh. Thử nhá. Một hít này, 2 hít này. Sau đấy là cái này, cái này, cái này, cái này và cái này. Không, cái này phải để lại. Xanh. Đây đây. Đây. Và thế thì vẫn phải còn cái đấy. Vàng mình đổ trắng vào nhá. Xanh, xanh là cây, xanh nước biển. Mình có thể đổ 2 lần xanh nước biển này. Xanh nước biển tiếp này. Đấy, mình vẫn giữ lại 2 lần đúng không? Vẫn còn 2 đồ ở giữa. Bây giờ 2 đồ ở giữa đây chính là vàng với cả cái này. Cái này với cái này. Đổ hít nhá. 2 hít đạt điều kiện nhá. Đến vàng này. No, Đít. Cái là trắng chỉ được cho vào sau vàng à? Đâu vậy? Trắng chỉ được cho vào sau vàng. Xanh 1, 2 đến vàng. 1, 2 đến vàng. Vàng xong lại phải đến trắng. Nhưng vẫn thừa. Nghĩ là phải trắng. Trắng này, xong được, trắng được. Vàng đi. Cam nhá. Cam xong phải trắng đúng không? Cam trắng. Xong rồi xanh
trắng, xanh, cam. Thế thì phải có một trắng nữa, bây giờ phải làm thế nào đấy mà bây giờ mình đang còn một trắng nữa. Xanh này. Vàng luôn. Đây rồi. Vàng không trắng. Vậy là vàng trắng ok rồi nhá. Xong rồi xanh, xanh, trắng, vàng. Chuẩn không? Anh em bảo là không chuẩn đấy. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning. Yes. Sorry anh em, tôi phải skip nhá, vì phải giữ cốt truyện nó chậm chứ không thì hơi khó. I did as you ask him and hit them well, but I beg you to reconsider and remember our vow. I have nothing dishonorable for which you, me. Này nó viết một bức thư gì đấy, nó bảo là tôi đã làm như anh bảo và giấu nó rất kỹ, nhưng mà xin anh hãy suy nghĩ. Tôi ISS này chắc là I swear and hãy nhớ lời thề của chúng ta. Tôi không làm điều gì đáng xấu hổ. Piece mảnh giấy này. My archive. I can all my archive. This is where I keep my post. A new suspect, but this one refused. Đến đây tra cung được ngày trước đi, xong rồi đến dí bạc kia sau. Hỏi thằng ấy đủ hết chứng cứ phát đến dí bao kia, bắt vào kia phải khai. Tại sao lại giấu? Why are you giấu giếm man? What did you hide? So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? Mồm. Lá thư của mày. I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Hurtley. Đây rồi, đủ chứng cứ. That's all for now. Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee. Dí vào dài rồi đấy. Danh còn dám nịt đấy. Sam nôn à. Gian phu dâm phụ. Đâu hai đứa này chắc là vào guồng giết ông kia rồi, hai đứa đi thủ phạm vãi lồn. Thể đéo đỡ được. Chung với những thủ phạm. Gian mới ở đây à? À quên mất thỏ là giá nhỉ. Đâu rồi? Nhâm ép. Quen tay. Bitch! Madam, we have information that the valuable stolen papers are hidden amongst the garden tools here at Woodman's Lee. We need to find them. Oh my. Our tools are kept inside the shed that's right behind me. Here is the key to open it. Ah. Thank you, madam.
Moki. Garden nâng tu. Let's see what could be hidden here. Ê. Xuyên mọi vật thể. Gì đây? Đây rồi. Wooden pank này, yêu fitting pank. Rồi lên. Rồi. À. Let us see what is in this box. Gì đây? Rotate all, rotate với cả switch à? Bunch of letters. Thư à? A bundle of letters in a woman's hand with the Carey family monogram. Hurtley and Mrs. Carey were in a relationship. That is interesting. À, gián phu dâm phụ. Have been so good to me all the time that I have known you. I cannot describe the feeling, but I suppose that they are sinful and no good can come from them. I fear what might happen. I fear going against God. I thank you for your care, but I cannot leave the man with whom I have been bound by God. It is His divine will, and thus my husband is the cross that I must bear. He make my life a living hell, but bruise faith, and you must not worry to me. À, bài từ chối tình cảm của thằng kia. Vai hồn thanh niên bị bà già từ chối tình cảm ạ, đéo đỡ được. Nhưng mà sao bà này lại dám nói láo là không có. Nếu mà bà không gian phu dâm phụ thì bà từ chối tình cảm, sao bà dám đi lại nói láo với tôi. Madam, I am aware of your affinity with Liam Hurtley. What are you talking about? Ông đang nói về gì vậy? Bướng à? Lá thư, đi đéo phải. Madam, I am aware of your affinity with Liam Hurtley. What are you talking about? Bộ romantic consideration. Mrs. Cái Carey, gì đấy mình đéo biết we được. found your letters. Tìm My những thư của bà. I asked Liam to return them to me. I wanted to burn them. Why did Mr. Hurtley put them inside the garden shed? I don't know. I wanted them back, but I couldn't see him, not after what happened. Well, here they are. Oh, this is terrible. Terrible. Liam, how could he? After what he has done. You believe that he killed your husband? No, I do not know. I do not know. Leave me alone, please. Thank you, madam. I wonder if Wiggins has managed to find any sailors. Rồi về nhà. Khóc với lóc. Mày dám nói láo. Ở Việt Nam tử hình chết mẹ. Che giấu tội lỗi à? Nhưng mà bà kia bảo không chắc là thằng cha Liam Hurtley là người giết người. Đây à? Ở đâu? Đây chứ. Gì đây? It has been confirmed that Liam Hurtley was flirting with Peter Carey's wife and even fell in love, but didn't go beyond attractive but harmless letter. Gì đây? Hurtley ở tại Woodland là bởi vì mẹ thích bà Judith này và đồng thời là mẹ người làm vườn. Break in attempt. Gì đây? Harmless voting ở đây. Jealousy gọi là mẹ
bị ghen tuông ấy. Flirting không có gì, hay là mẹ thằng kia kiểu thằng kia ghen tuông nên đã giết thằng cha đấy. Mình vẫn chưa nối được cái này. Vẫn cần thêm chứng cứ. Cái đấy mình không biết là nên chọn là cái nào, bởi vì thằng cha kia cứ đi ngậm ngậm mồm. Nó mà mở mồm ra thì mọi thứ sẽ đơn giản hơn đâu. Nó bảo về xem thằng Wigan. Wigan. Mr. Holmes, we found the sailors from that list you gave us. Tìm mấy thằng thủy thủ ấy rồi. Gì đây? This is interesting. Let us review the other sailors now. This is interesting. This man is a harpooner, and his initials are PC, the same initials that were found on the tobacco pouch. Cùng tên, cùng cái chữ PC ở trên cái tobacco pouch. Could you gather some information on one of the sailors that you found? His name is Patrick Cairns. We found Patrick Cairns. Good job, Wiggins. Where is he? He lives in a small furnished dump of a room, but he's always at the Sea Witch pub, where he does arm wrestles for money and drinks. Excellent. Here is your reward. 2 guineas. Thank you, sir. Patrick đây, non-smoker. Nó cho mình cái gì? Đây à? If the pouch belong to Patrick Kane này, indicate he present at the crime scene, but this may still be proven. Bây giờ phải chứng minh là đi mẹ thằng lơ đấy có cái túi đấy. Cairns without alarming him, I had better dress as a sailor. Mặc quần áo giống thủy thủ à? Vãi ơi, đừng bảo lôi quần áo thủy thủ mặt trăng ra nhá. Đi vẫn thế. Mấy cái trò mà nó cho mình nhìn kiểu này thường sẽ có một cái kiểu easter egg gì đấy vào một thời điểm nào đó, mình check thôi. Mình nhớ mãi mình có thấy một cái sailor suit ở đây thì phải. Đây. Đéo cần. Now I can approach Cairns and see if he recognizes the pouch. Bây giờ phải chứng minh là cái pouch đấy thuộc về nó. Seaweed pop thôi. Cái thằng này à? À đây. Chicken. Hello there. Are you Cairns? What do you want? We've heard all about the gambling and arm wrestling here. You seem like the likely sort, and I'm up for it. I start at 10 shillings. Suits me. Gì đây? Patrick gain facial to understand hit move, push, restrain, idle, and plan your counter strategy. Hãy để ý đến stamina. Ok. Hold to restrain, press to push.
Ui giời. You were lucky. I wasn't focused. Let's go again. Mày may mắn đấy. Khắc họa chân dung lần này đã. Làm lại lần nữa không? Khuyên tai vàng à? Quần áo rẻ tiền. Tay khỏe. Móng tay vàng. Móng tay vàng là tiếp xúc với cái gì nhiều? Xăm thủy thủ. Ok. I'm ready to try again. Fine. Anh em mà để ý nhá là Sherlock Holmes đang dùng một cái giọng khác, dùng một cái action khác, nó giống action của thủy thủ, không phải là action của ông Sherlock Holmes thật. Đỉnh vãi. Nào con chó ở đấy. Bướng này. Well, good for you, I reckon. You're stronger than you look. Here's your 10 shillings. Mày khỏe hơn I'd mình like to đấy. buy you a drink. Good winner as well. That's good. Let's have a drink. Muốn mời mày một ly. You're a good type. Seems you've managed to settle down in life. You've got money, eh? Not all that much. Không có nhiều. Oh, well. At least you're not as poor as me. Không có việc sao? Why do you say poor? You're not working? I'm a harpooner. But you see, the whalers are rare. They don't pay much. So as a Cá voi rất result, hiếm, find không trả myself nhiều. arm wrestling to pay for my drink. Harpooner. A harpooner. Interesting. You've had a lot of adventures, I bet. Of course. Nghe giống kiểu It's been a Irish phải dozen không? years since I've sailed. I've seen everything. Old Wallace, damn Black Peter, Great Roger. We sailed to the Cape of Good Hope. Black Peter, you say? I've heard rumors about that one. He was the worst of them all. He Ta was là a kẻ tồi liar, tệ nhất. a Để nói violent dối. too, swinging those fists of his around. He's a tyrant, and not Kẻ much of a chúa, captain. chứ không phải At là least thuyền trưởng. not as good as Great Roger. I see. Yes. I was told terrible tales about Black Peter. But you ain't heard the worst. Nhưng mày chưa nghe điều tồi tệ nhất đâu. Làm đi nữa chứ. Tell me, and let's have another drink. It was in 1883. Vào năm that happened. 1833. The August of that year. Peter Carey was captain of the Sea Unicorn, Carey. and I was a spare harpooner. We were coming out of the ice pack on our way home. One evening, we saw a little craft that had been blown north. There was only one man on her, and he wasn't a sailor. The crew must have thought that she'd foundered, and they made for the Norwegian coast in the dinghy. I guess they all drowned. We took the man on board. Có một thằng sống. Đó là ai? And who was he? I don't know. During the crossing, he and the skipper enjoyed some long talks. His baggage was just a tin box. That's strange enough. Đấy chỉ là một cái hộp tin bốc. Even stranger was that on the second night, he disappeared. Đã biến mất. Nobody knew what happened to him. And of course, nobody could ask Black Peter about it. Thầy bảo mày biết đúng không? Tức là trong một cái đợt đi ý, thì có một cái thuyền bị gặp nạn thì phải. Mình nghe, nếu mình nghe không nhầm, không biết là cái thuyền đấy hay là một cái thuyền khác. Nhưng nó tìm đến một thằng đàn ông và cứu thằng này lên trên thuyền. Thì thằng này không có một cái hành lý gì cả ngoại trừ một cái hộp tin box, rồi kiểu cái hộp thiếc hay là cái hộp sắt gì đấy mang theo người. Và nó bảo là tiên vào sau đến một ngày hay là vào một thời gian sau ấy, thằng cha đấy biến mất. Cái thằng cha mà giữ cái hộp bé bé đấy, cái hộp sắt ấy.
là biến mất mà không để một dấu vết gì cả, nhưng mà không ai dám hỏi ông Black Peter hay là như thế nào, thì thằng này nó hỏi là mày biết, nhưng mà mày biết đúng không? You know what happened, nhưng mà biết chuyện xảy ra đúng không? I do. I saw the skipper tie his heels and push him over the rail in the middle of my watch on that dark night. 2 days before we sighted the Shetland lights. Cái thằng ấy buộc đá vào chân thằng kia. Thằng Black Peter giết người, buộc chân vào. But all this must stay between us. All right? Of course. Plan pouch. Back in a second. I'm off to the Kazi. I'll be here with my drink. Plan pouch gì nào? Plan được. Ở đây vừa có hiện cái gì đấy. Để làm sao? Bảo là plan cái pouch đấy mà. Plan vào đâu? Mình đang đi click khắp mọi nơi đây. Nó bảo plan cái pouch chứ thì plan vào đâu? Để đến bản à? Ở đây. This. Hình khó vãi. Drag down. Here it is. Đéo hiểu mình đứng mẹ cách cái 9 tỷ năm ạ. Ok. Have you got any tobacco? I've run out of mine. Nah, I lost my pouch. I don't know where. Wait a minute. What's this? Oh, is this your tobacco pouch? Well, it is. Đây là keep in touch. Well, I have to go now. I know a captain who's planning an expedition to Cape Cod. Captain Ahab's his name. He commanded the Pequod. He might need good harpooners. I'll tell him about you. Maybe. If you like, I'm done here. It's time to leave. Thế đó đúng là cái túi đấy của thằng này. Missing. Đấy. Đây là gì? Kênh has confirmed that the pouch belonged to him at the scene of the murder. Mình nghĩ thằng đấy có thể sẽ là thằng giết người. Bởi vì mình đang đi theo feat of strength thì bây giờ hiện tại là chưa có một cái vẫn chưa có một cái thằng nhân vật nào trong này mà thể hiện feat of strength như cái thằng này cả, vật tay các thứ này. Relationship give him a motive to kill. Woodman Lee. Gunner. Chưa biết được. Cần thêm mẹ bằng chứng. Cái này vẫn chưa tìm thấy này. Found most often sea witch. Heavy smoker. Hút thuốc nhiều bây giờ móng tay bị đen. John Nelligan. Đúng rồi, lúc nãy thằng này nó bảo thằng mình có thể quay về thử hỏi là thằng cũ. Bởi vì thằng Black đấy nó là Black Will cái gì đấy, nó là thằng giết người, bởi nó buộc chân của một cái ông mà được cứu lên trên thuyền và ném dưới biển, mà lại có một cái hộp tin bốc nhỏ nhỏ, mà cái ông bị ném xuống biển đấy rất có thể là bố của thằng kia. What am I doing here? I've done nothing wrong. Cùng khoảng thời gian với cả cái nhẫn của thằng cu kia mà là được 1885.
Về nhà thử xem nào. 1885. Và cái túi đó là của thằng cha đấy. Không cần thêm chứng cứ, túi thì mình lấy ở đâu? Có khi lại phải hỏi bà già kia, baby. Có thể mình tìm thấy cái gì ở đây? My archive. My archive. My archive. I can always consult with it if needed. You met Patrick Cairns, the harpooner. Do you believe he's the murderer? Rất có thể thằng trai là thằng giết người. Mình phải đến thử cái chỗ mẹ bà già cái phần đó. Chắc chắn là mình không thiếu một cái đầu mối gì cả. À đủ nhầm. Chuyển đến Woodman Lee. Lốt phải có Woodman Lee. Khá hay nếu mình bấm nhầm mà được chuyển như thế. Nếu mà bây giờ được chuyển sang Woodman Lee thật thì khá hay. Ui giời, được thật ạ. Rất là mệt mỏi. Sao lại phải đến đây nói chuyện mày lần nữa? Bấm nhầm rồi. Leave me alone, please. Leave me alone. Có cái gì ở đây mà mình không ấy không nhỉ? Đi quanh quanh xem đi phải có thứ gì không. Bây giờ mình đang hết đầu mối rồi. Ở đây mình thấy nó có một cái dấu bụi của một cái hộp gì đấy này. This place, an object was taken from here. Đây. It was larger than a book, a box or a small chest, perhaps. Box hoặc là small chest. Đúng rồi gì nữa? Chính là nó rồi gì nữa? Như đây chính là cái hộp đấy thì sao đây? Cái hộp đấy ở đâu nhỉ? Có dấu hiệu gì không? Investigate hết rồi. Dấu dây cũng xong rồi. Cái tờ đấy mình vẫn chưa dùng. Conflict này. Innocent. Feat of strength. Breaking the Time vẫn chưa nối được với cái gì khác ạ. Vẫn đang thiếu dữ kiện. Sao lại thế nhỉ? Với cả còn một tờ giấy. Có một cái tờ giấy bị xé rách ở một góc mà mình không thể nào đo đong đếm gì được ở cái chỗ đấy. Trong quyển này mình có một cái tờ rách này. Stock Exchange, Canadian Pacific Railway, Canadian Tactician, Canadian Pacific Railway, đường sắt à? Đây phải đi đâu nhỉ? Why? Mình thiếu cái gì ta? Cái tờ giấy đấy mình làm thế nào để tìm được ra bây giờ? Map à? A map of London and the surrounding area. It could be useful. Could be useful. Có cái gì mình dùng được ở đây để tra cứu cái tờ giấy kia không? Brave Toby. My analysis table. It is useful for my work.
You met Patrick Kent. My archive. My archive. I can always... This is where I keep my post. Không có một cái gì để mình có thể... My archive. Đây thế nào? Đây là cái để trang điểm một thứ này. Có cái gì dùng được không? Đấy chúa không có gì dùng được à? Cái này đi sao? Ngủ. Không có gì. À, thế bây giờ phải đi đâu? A map of London and the surrounding area. It could... Scotland Yard. Để đi quanh cái khu thế này. Vào đây này. These are the... These are the suspects belonging. A pocket. A hand... I wonder if these are connected. À đây. Canadian Pacific Railway tọa độ 8532 à? À, CPR. Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here. It seems that they have vanished, however. Vậy là có chứng cứ. Missing paper. Stolen valuable paper, valuable bond certificate were kept inside the stolen book. Đúng rồi. Kênh is guilty. Từ John Negelian could have been caught stealing the bond certificate. It might been the motive for him to murder Peter Carey. Thế thì lại không được. Break-in attempt, missing paper nữa xem nào. Đây rồi, chia thành hai đường. Break-in attempt made to recover the notebook. John Nelligan là victim. Không fit the portion of the murderer, either physical, logical, đúng rồi. Thằng Nelligan này không thể là người ấy được. Đây, có paper đúng nhỉ? Kane is guilty. Kane is guilty này. Murder by Patrick Kane. Kane the professional harpooner. Tobacco pouch là của thằng này. But the murder would not premeditate, it was in self-defense. Cold-blood murderer have been found guilty of the murder of Peter Carey must be. Còn cái clue gì nữa nhỉ? You have found all the clue. Your conclusion. Mình còn hỏi được cung thằng nào nữa không ta? I'm not saying I... Please... Đây, vừa nói chuyện với thằng này. Break in. Tell me, Mr. Nelligan, what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin? I was trying to find some information about my father. Tìm thông tin về cha mình. Bond certificate. I assume you had another purpose.
to retrieve the bond certificates. Am I correct? Yes. I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market. You can imagine my amazement. I spent months trying to find them, and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey. These papers, they belong to my family, but I could not find them there. That's all for now. Well, I will see you soon, young man. Gì đây? Vậy là tất cả rất là nhiều cái certificate này đã biến mất khỏi cái ấy, mà thằng này không phải thằng lấy, còn đấy mà không có gì. John Evelyn Father, đúng rồi, thằng cha này giết này. Joshua Kênh là thằng hút thuốc. Túi thuốc lại ở đấy. Và cái harpoon này chắc chắn là phải là một thằng đi phải giỏi ném, chứ có thể là thằng này. Hai thằng này thì không có khả năng đủ sức để làm như thế nhá. Thằng này thì không đủ khả năng rèn luyện. Nó chỉ là thằng gardener chứ nó không phải là thằng kiểu ném harpoon nhiều. Nhưng mà sao thằng cha kia nhỉ? Có thể thằng cha kia đến đấy để ăn cắp lại cái đống giấy certificate đấy. Nghĩ là nó có giá trị bởi vì thằng này nó đang kiểu kẹt tiền. Kênh. Cờ lâu bất. À câu bờ lất đực. Yes. Phá nữa nào. À mình còn phá là sai anh em thông cảm nhé. Mình không phải là ông trùm người ngành phá. Mình là một thanh niên ngồi chơi game thôi. Ngày tiếp theo. Quên mất nhà mình. À nhưng mình cũng đến được đấy đéo đâu. Mình mà đến được đấy mình nói chuyện tiếp với nó. Could you explain it to me? Ông có thể giải thích cho tôi As được I không? informed you on our way here, Patrick Cairns is the murderer of Black Patrick Peter. Cairns là thằng giết người. Why bring me here? Wouldn't it Đưa be đến đây? better if we were out looking for him? That would be Vì không tốt hơn nếu futile, mà as he will chúng be ta đến with us in đấy approximately tìm hắn ta 12 sau. seconds. Nhưng anh ta sẽ ở đây trong vòng 12 Well, if giây. this is your idea of humor. No, I just heard the front door. Prepare yourself. Tôi vừa nghe tiếng mở cửa, chuẩn bị đi. Good day, gentlemen. A young lad gave me a note from Captain Ahab. Am I at the right address? Is he here? Indeed, it is the correct Captain address. But in place of your captain, may I present to you Inspector Lestrade of Scotland Yard? Inspector. That means... It means, my friend, that you are arrested for the murder of Black Peter. What? What? A trap? You think you can take me? Here now. We'll have none of that. And I say that we will. Ăn đấm. Gì đây? Ui giời. Bướng à? Bướng này. Không biết Sherlock Holmes là đi boxer à? Bướng này. Ui rồi counter. Móc hàm. Nằm ngay, giành còn. Lestrade, are you all right? Are you able to stand? Lestrade ổn chứ? Oh, my jaw. Gore. He took me by surprise, Mr. Holmes. Otherwise, he would have seen what I'm capable of. Oh. Yes, he was lucky. Ah. But you got him. It was remarkably easy. He lost his balance after he struck you. And you practice boxing, I know. You must have hit him hard. Our fellow is knocked out. We should call for a police cab and then take you to the hospital. Yes, well, no need for a hospital. I would prefer to keep this between us. Of course, Inspector. The case is closed. How to check conclusion này. Đấy à. Peter Carey was the murderer of Patrick Cairns, a professional harpooner capable of executing such an accurate throw his tobacco pouch. Crew found 16 Cairns is guilty, moral choice là condemn Cairns. Mình thử cách
Mình sẽ accept decision cho dù mình sai, đúng như mình muốn xem là mình giải có đúng không. Yes. Hình như cái này là đúng không? Xanh là cây là đúng không? Accept decision. Yes. Justice Seeker. Same moral choice có 40% thôi á. This. Hình như mình chọn là đi mẹ kiểu tử hình là ngày hay sao ấy. Tức là có hai kiểu, một là chơi kiểu nhẹ nhàng và hai là kiểu mẹ cục xúc. Đấy, mình nên chọn cái kiểu nhẹ nhàng kia thì có thể sẽ có thêm một vài cutscene nói chuyện. This trip to the countryside will be good for you, Holmes. Ok. As your friend and your... Hôm nay mình giải một vụ án thế là đẹp nhỉ. Mình dừng quả stream này ở đây là hợp lý rồi. Nếu anh em thích thì anh em thể để một like, một subscribe và comment ở phía dưới để mình biết là anh em thích chơi kiểu gì, hay là video mình cần cái gì, chất lượng âm thanh như thế nào, tốt không, stream siếc như thế nào, hay anh em muốn tôi chơi game gì, hiểu không? Anh em thì để comment ở dưới. Rất cảm ơn anh em đã xem và rất là hy vọng buổi stream của tôi có thể giúp anh em có một buổi chủ nhật thư giãn trước khi ngày mai đi học và đi làm nhá. Nếu con game này hay thì mình sẽ tiếp tục cái series này. Còn nếu như anh em mà muốn chơi game khác thì mình hoàn toàn đồng ý. Ok. Rất cảm ơn anh em đã xem và hẹn gặp anh em một buổi stream